Hello, xin chào anh chị và các bạn. Thì cái video lần này mình sẽ giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái mã sản phẩm, một cái sản phẩm mà con rút lõi của Hàn Quốc ha, với thương hiệu Samsung Hàn Quốc. Đây ha, Samsung Hàn Quốc. Và mã sản phẩm là KSC D-D6 ha. Con này thì nó con gắn cực mũi, con rút lõi tối đa là 152mm nha ha các bạn ha. Rồi, xuất xứ tại Hàn Quốc đây, made in Korea luôn ha các bạn ha, hàng trăm phần trăm tại Hàn Quốc, động cơ các kiểu than. Rồi thì nói sơ thì mình sẽ nói sơ về cái phần phụ kiện đi kèm và có những gì ha. Đây là sách hướng dẫn sử dụng ha, và phiếu bảo hành của Samsung, bảo hành lên tới 12 tháng ha các bạn ha. Đấy. Rồi tiếp tục phần phụ kiện kèm theo với máy, một cái một cái khó ha, một khó đây rất là chắc ha. Tiếp tục một cái bộ lục giác ha, để chúng ta tháo lắp mũi rồi cái này là khó để tháo lắp mũi hả các bạn, còn cái này là khó chúng ta mở bạn khó những cái linh kiện khác. Rồi một cái con ốc mà để chúng ta cố định ha, hãng cho chúng ta hai con để chúng ta cái mẫu để chúng ta cố định máy ha ở dưới nền đấy các bạn ha. Rồi tiếp tục một cái cần xoay được tháo rời ha, cần xoay này được tháo rời đây, cần xoay thì gắn vào này ha các bạn ha. Đó. Cái này thì chúng ta phải tháo cái này ra, đó chúng ta đẩy cái chốt này ra để chúng ta gắn vào đây, chúng ta sẽ làm cái xoay được ha, để lên sẽ xuống được. Đó. Rồi đây là cái thước đo cm ha, để chúng ta đo được cái kích thước cho chúng ta xuống nền, đó hay là con nằm vẫn được ha. Rồi đó, còn ở dưới đây thì hãng cũng cho chúng ta những 4 con tán luôn nha các bạn ha, 4 chân để chúng ta con vào và để chúng ta cố định máy ha, cố định máy. Đây là cái đầu con gắn tối đa 150 với mã sản phẩm KSUCD D-6. Con này thì sử dụng điện 2.2 điện gia đình ha. Đây, điện gia đình với dây nguồn này các bạn, khá là to, khá là dày. Đó, độ bền rất là cao và rất là an toàn về điện ha. Con này rất an toàn về điện. Công tắc nguồn thì được nằm ở phía trên phần máy. Chúng ta dễ dàng thao tác. Rồi tiếp tục công suất thì con này sở hữu cái công suất lên tới là 2400W nha các bạn ha, 2400W đó. Và vòng quay của nó lên tới 830 vòng, 820 vòng trên phút thôi các bạn ha. Đây có hiển thị rõ ràng ở trên cái thông số kỹ thuật rồi. Rồi phía dưới là cái bộ phận số series và nơi sản xuất đó, Korea. Con này rất là chuẩn, giá thành bên mình đang sale rất là mạnh từ cái dòng này ha, đang sale rất là mạnh cái dòng này, rất là chất lượng mà giá thành rất là rẻ, hàng chuẩn Hàn Quốc luôn ha. Rồi tiếp tục bây giờ mình sẽ giới thiệu sơ cái phần máy rồi các bạn. Rồi thì nếu các bạn có thắc mắc thì hãy liên hệ tới số điện thoại dưới phần video ha các bạn ha. Rồi tiếp tục thì bây giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái bộ mũi so sánh luôn ha, so sánh mũi con rút lõi của Samsung luôn đó, mũi của Samsung luôn và mũi của Trung Quốc đây ha, hai cái màu rất là khác nhau. Thì bây giờ mình sẽ nói về cái mũi hãng Samsung Hàn Quốc trước. Đây như các bạn đã thấy bên trong rất là dày dặn ha, con này thì nó con rất là nhiều lỗ ha, so với cái mũi của Trung Quốc. Rồi điểm đặc biệt thứ nhất là nó rất là nặng và rất là bền ha, rất là chắc chắn, rồi rất là dày ha, rất là dày. Tiếp tục cái mũi 3 khớp được tháo rời ha, được tháo rời, như bạn thấy được tháo rời, tất cả được tháo rời và có hệ ren hết. Rồi tiếp tục mũi của Hàn Quốc thì có thương hiệu Samsung, mã sản phẩm và có phần kích thước ha, để in kích thước trên này. Mũi này thì 2 tới 1/2 in ha. Đó. Rồi mã vạch giúp chúng ta phân biệt được hàng thật và hàng nhái. Những cái sản phẩm này thì bên mình nhập khẩu trực tiếp luôn ha các bạn ha, nhập khẩu trực tiếp nên giá thành
tới với người tiêu dùng rất là rẻ và rất là hợp lý. Rồi tiếp tục, đây là cái khớp nối từ đầu vô phần máy ha, đó, vô phần máy đó, rất là dày, rất là chắc, rất là nặng. Một cái bộ mũi này thì của Hàn Quốc nó so với giá của cái mũi Trung Quốc thì nó khá là rẻ, khá là đắt hơn so với cái mũi Trung Quốc, nhưng mà chất lượng thì nó rất là tuyệt vời. Gọi đây là cái gọi, cái đây là thường gọi là giá học sinh nhưng mà chất lượng là phụ huynh ha các bạn ha. Đây bộ mũi này, quạt máy BX6 ha. Rồi tiếp tục tới cái phần mũi của Trung Quốc. Đó, như các bạn thấy đây là mũi của Trung Quốc đây. Mũi này thì phi 127 mm, phi 5 inch ha. Rồi, mũi Trung Quốc là rất là mỏng. Rất là mỏng. Đây, rất là mỏng. Và cái thân của nó, nguyên cái mũi này nó không có tháo rời được ha. Nếu các bạn xài cái này hư là dục hết nguyên cái luôn, không có tái sử dụng được. Còn mũi Hàn Quốc thì chúng ta có thể tái sử dụng được. Nếu chúng ta hư mũi, mòn mũi thì chúng ta chỉ cần mua cái đầu mũi thôi và chúng ta sẽ còn hai cái này nó không hư được ha. Nếu mà hư thân thì chúng ta mua thân thôi, giữ lại đây. Đó, nên cái giá thành về sau này mình sử dụng thì nó rất là rẻ hơn so với mũi Trung Quốc ha. Mũi Trung Quốc chúng ta làm rất là nhanh hư. Rồi, đó, rất là mỏng mà nó nguyên khung luôn. Nếu mà các bạn muốn sử dụng mũi Trung Quốc á thì các bạn phải xài máy Hàn Quốc thì các bạn phải mua cái đầu chuyển nữa ha, đầu chuyển từ răng Trung Quốc qua răng Hàn Quốc nữa, đó rất là phức tạp. Nên chúng ta hãy đầu tư và tiêu dùng thông minh một cái sản phẩm đó chất lượng, giá thành rẻ và được tái sử dụng. Đó, bộ mũi này thì bên mình nhập khẩu trực tiếp hết. Rồi thì mình cũng vừa review sơ cho các bạn thôi con máy con nút lõi, con tối đa 152 mm và mã sản phẩm là B6 của Công Sung Hàn Quốc, thương hiệu Công Sung Hàn Quốc, và bộ mũi ha, bộ mũi con nút lõi luôn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.